Ici, xương gò má, l'os temporal avec plusieurs parties, xương thái dương với nhiều thành phần, l'écaille du temporal qui est très fine, qui est facilement fracturée dans les traumatismes, phía trên đây là của thái dương là cái phần chai thái dương, cái xương này cái vị trí mỏng manh dễ vỡ. la mastoïde qui contient des cellules qui peuvent s'infecter, on peut faire des mastoïdites chez l'enfant, Cái phía sau là xương trũng mà chứa các mà thông vào xương trũng mà rất dễ bị viêm nhiễm ở trẻ em. l'apophyse zygomatique qui vient s'articuler avec le malaire, Cái cung gò má kết hợp với xương gò má phía trước. Nối. ici l'os tympanal qui est autour du condylolytif. Cái phần này phần nhĩ, Cet os tympanal il est fragile, quand on reçoit un coup de poing sur le menton, on peut faire une fracture de l'os tympanal parce que le malaire va reculer. L'os tympanal, c'est ça. Si on a un coup de poing sur le menton, ça peut entraîner une fracture de l'os tympanal. cái phần xương mà tiếp khớp với cả phần xương thái dương mà khớp với cả xương hàm dưới là phần xương tai, thì cái phần này, cái thành phần này rất là mỏng, dễ tổn thương. Khi mà có một cái cú gọi một va chạm hay một cú đấm ở xương hàm dưới có thể gây vỡ các xương ở trên này. Donc ici la mandibule au maxillaire inférieur, Phía dưới là xương hàm dưới và cái phần ngang. avec le condyle mandibulaire, l'articulation temporomandibulaire ici, Cái cầu xương hàm dưới tiếp khớp với cả xương thái dương, cái khớp thái dương hàm. l'apophyse coronoïde, Phía trước là cái mỏm vẹt, le menton. cái cằm. Donc ça c'est une vue inférieure maintenant qui montre les différents trous de la base du crâne. Khi nhìn từ dưới lên thì chúng ta nhìn thấy rất nhiều cái lỗ đi qua và nền sọ. Donc ici au niveau de l'os occipital, on a le trou occipital. Phía sau xương chẩm thì chúng có cái lỗ to nhất gọi là lỗ chẩm số 7. C'est là où se fait la jonction entre le tronc cérébral et la moelle. Cái thân não và cái tủy sống. Ici on a les condyles mandibulaires. C'est là-dessus que la tête repose, sur la colonne. Hay còn gọi là cái gì, cái nồi chẩm hay là nồi chẩm là cái cung đinh, nồi chẩm là tiếp khớp giữa cái cột sống với cả cái xương chẩm. Là on a la région de l'articulation temporomandibulaire. Đây là cái ổ khớp thái dương hàm. Ici on a le canal qui laisse passer la carotide, le canal carotidien. Đây cái lỗ vào của cái ống động mạch cảnh trong. Voilà, puis on a différents trous pour les nerfs crâniens, là les branches du trijumeau. Nhiều cái lỗ phía trước là các lỗ của đi qua cái thành phần đi qua của xương của thần kinh năm, trên là nó bầu dục, sau là lỗ tròn. Voilà, là c'est la base du crâne vue de dessus. Đây là cái hình mà nền sọ chúng ta nhìn từ trên phía trên xuống, từ trên xuống dưới. Donc on retrouve le trou occipital ici. Chúng ta vẫn nhận ra cái lỗ chẩm ở đây. On a le trou déchiré postérieur qui laisse passer la veine jugulaire interne et puis des nerfs crâniens. Rách đây là cái chiếc lỗ bên cạnh lỗ chẩm là cái lỗ rách sau, là chỗ đi qua của cái tĩnh mạch cảnh trong. Ici on a le trou déchiré antérieur qui laisse passer la carotide interne. Lỗ rách trước này là chỗ đi qua của cái động mạch cảnh trong. Ici on a le condylolytif interne pour le nerf auditif et puis le nerf facial. Chỗ mà nhìn đây là tương ứng với là lỗ tai trong đi qua của thần kinh 7 tháng. Ici c'est le foramen ovale qui laisse passer une branche du nerf trijumeau. Lỗ tròn, lỗ bầu dục ở phía trước, và cái chỗ mà đi qua của một cái nhánh thần kinh 5. La sac turcique, dedans il y a l'hypophyse. Hố yên, đây chúng ta cái hố yên là tuyến yên nằm trong. De chaque côté, on a les trous déchirés antérieurs avec la carotide, le sinus caverneux qui contient des veines et des nerfs crâniens. Bên cạnh hố yên hai bên thì là các xoang hàm chứa các thành phần thần kinh và mạch máu. Là, on a le canal optique qui laisse passer le nerf optique qui va vers l'orbite. Cái ống thị giác đi qua là cái thần kinh số 2 thì cái thị giác và cái động mạch mắt. Là, au-dessus des fosses nasales, on a la lame criblée de l'ethmoïde
qui laisse passer des branches du nerf olfactif. Ngay phía trên của cái hốc mũi là cái mạch sàn. Ở vị trí này thì có nhánh của thần kinh thịnh khứu giác đi qua. Ça va jusque-là? Okay. On va reparler un peu des sutures. Hein, les sutures, elles permettent le développement progressif des os du crâne chez l'enfant. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về các khớp vai trò các khớp thì là để cho cái sự phát triển của cái hộp sọ trong cái thời kỳ là trẻ nhỏ. Alors, il y a des pathologies, il y a une fermeture prématurée des sutures qui va entraîner des déformations du crâne. Có những bệnh lý mà nó gây ra đóng các khớp sọ sớm này, và cái việc đóng các khớp sọ sớm và bất cân xứng sẽ gây ra cái biến dạng hộp sọ. On appelle ça les craniosténoses, donc ça va entraîner des déformations, et puis ça peut aussi gêner le développement du cerveau. Ví dụ như cái bệnh hẹp sọ, nó là các khớp mà khi nó đóng kín cũng đóng. Ở phía trước chúng ta có cái là khớp là cái khớp gọi là tên nó là khớp metopic, nó là cái khớp giữa hai cái xương trán. Cette suture, elle est souvent déjà fermée à la naissance, et parfois elle se ferme trop tôt dans l'utérus. Thường thì khớp này đóng trước khi ở thời kỳ khi sinh ra, cái khớp này đã bị đóng kín này, đôi khi có thể đóng sớm hơn. Ici, on a la suture coronale, une de chaque côté, entre l'os frontal et l'os pariétal. Hai bên là khớp vành, hai bên khớp nối giữa xương trán và xương đỉnh. Ici, jusque vers 18 mois, on a la grande fontanelle. La grande fontanelle, ça permet de faire de l'échographie transfontanellaire. On voit très bien le cerveau en échographie en passant par ce trou. Trẻ nhỏ thì qua cái thóp này chúng ta thực hiện cái siêu âm qua thóp. Cái siêu này qua cái thóp này nhìn thấy toàn bộ các cấu trúc ở trong hộp sọ. Ici la suture sagittale entre les deux os pariétaux. Ở phía sau cái thóp này là cái rãnh rộng khớp giữa hai cái xương đỉnh. La suture coronale. Cái khớp l'embryo. đan lại phía sau. Et la petite fontanelle ici qui est toute petite. Ở đây ở vị trí khớp đan là khớp đan là khớp dọc thì có cái thóp sau và thóp nhỏ. Phía trước là thóp nối, thóp nhỏ ở phía sau. Donc parfois dans les premières semaines, les premiers mois, on peut faire un peu d'échographie par là, mais c'est difficile. Ở những trường hợp trẻ sơ sinh chúng ta có thể làm siêu qua thóp ở vị trí này, nhưng mà thường thì khó hơn ở vị trí trước. Ça c'est une radiographie du crâne de face. Và đây là cái hình ảnh X-quang hộp sọ thẳng. Donc sur ce cliché de face, on voit les rochers ici, avec les conduits auditifs internes à l'intérieur. Ở trên phim thẳng này chúng ta có thể đến được cái xương đá ở đây. Phía xương đá nó có thể xác định cái lỗ tai trong, cái ống tai trong. Les sinus frontaux, les sinus maxillaires. Các xoang trán, xoang hàm trên. Le sinus sphenoïdal par ici. Xoang sàn. Les fosses nasales avec les cornets. Cái hốc mũi với các cuốn mũi. Là, c'est une incidence de face, et par en dessous, l'incidence de Blondeau. C'est pour bien voir les sinus maxillaires et les sinus frontaux. On fait ça pour les recherches de sinusite. Cái phim chụp này thì chủ yếu mục đích là nhìn các xoang trán phía trước, xoang hàm trên trên. Chủ yếu mục đích là đánh giá cái viêm xoang thôi. Donc ça, c'est une vue inférieure, on appelle ça l'incidence de Hirt. C'est cái nhìn phim chụp dưới đây là phim Hirt. Donc ça, on ne fait plus beaucoup, c'était pour voir les sinus sphénoïdaux, par exemple, des recherches de sinusite de la base du crâne. Trên phim này đánh giá chủ yếu là đánh giá các xoang bướm. Aujourd'hui, on fait des scanners plutôt. Bây giờ thì ta làm các đơn vị tính rồi. Donc ça, c'est une radiographie de profil. On voit la ceinture-cique ici. On voit la paroi des orbites qui normalement se superpose quand on est bien de profil. Đây là một cái phim nghiêng của sọ chuẩn, tôi thấy một cái bố yên phía sau và các cái hốc mắt phía trước. Và trên phim chuẩn tôi thấy các thành của hốc mắt rất là trùng khớp với nhau. Donc les sinus frontaux, les sinus maxillaires. Xoang trán và xoang hàm.
les condylitifs, lỗ tai, la mastoïde, xương chún. Alors on a vu les enveloppes osseuses, maintenant on va voir les méninges. Tiếp theo chúng ta nói về các thành phần bao bọc của não. Đầu tiên là các màng não. Donc on a d'une part la dure mère qui est très épaisse, qui est collée à l'os. On voit cette membrane blanche ici en IRM. Các màng não thì bao gồm đầu tiên là màng cứng, là cái màng rất là chắc, bám chắc vào xương. Và trên cổng từ đây là chúng ta thấy nó có màu tăng tỷ trọng, tăng tín hiệu màu trắng. C'est une membrane qui est vraiment très solide. C'est comme le périos sur un tibia. Ông nói là đây cái màng rất cứng, nó cứng chắc, tương tự như một cái màng xương này, tương tự như màng xương rất chắc. Alors cette dure mère, elle est d'une part collée à la voûte, elle est collée à la base du crâne aussi. Cái màng cứng này dính vào vòm sọ và cũng dính cả vào nền sọ. Elle présente des replis. Là, il y a la tente du cervelet entre les hémisphères cérébraux et les hémisphères cérébelleux. Và nó hình thành các nếp, và cái nếp này tạo thành cái lều, đúng không? Trên lều cái lều não này, ngăn cách giữa bán cầu não và tiểu não. On a la faute du cerveau qui sépare les deux hémisphères cérébraux en haut. Phía trên đây có cái miền não ngăn cách giữa hai bán cầu não. Puis cette dure mère, elle laisse passer des sinus veineux comme le sinus sagittal supérieur, sinus frontal supérieur, les sinus latéraux. Và cái màng cứng cũng cho đi qua là các cái loại xoang tĩnh mạch. Ở trên là cái xoang tĩnh mạch dọc trên, và phía sau này là cái xoang ngang, xoang bên, xoang ngang. Voilà, donc les parois des principales veines du cerveau, c'est de la dure mère. Les parois des sinus veineux sont formées de dure mère. Và cái thành của các xoang tĩnh mạch, các xoang tĩnh mạch như xoang dọc trên hay các xoang ngang này thì được tạo lên bởi chính là màng cứng. Alors ça c'est une vue de dessus, on a enlevé l'os et on voit la dure mère qui protège le cerveau, vue de dessus. Đây cái phần chúng ta nhìn này thì vâng, nhìn trên xuống dưới sau khi lấy đi não thì thấy các thành phần cái màng cứng. Et ici on a enlevé toute la partie haute du crâne, on a enlevé le cerveau, on voit la base du crâne et la dure mère qui est collée à la base du crâne partout. Ở đây hình này là cái hình mình nhìn cái vòng sọ. Sau khi mình đã lấy đi tổ chức não là nhìn từ dưới lên, đây là cái vòng sọ. Và đây là cái hình nhìn nền sọ sau khi đã lấy tổ chức não ở phía trên này. Thấy được các thành phần các khối của nền sọ. Alors quand on fait un hématome extradural, il va se former entre l'os et la dure mère, ici et ici. Khi mà cái máu tụ và màng cứng hình thành thì nó sẽ hình thành giữa xương hộp sọ và cái màng cứng, ví dụ ở đây hoặc ở đây. Cette dure mère, elle est percée de trous, le trou occipital pour laisser passer la moelle épinière, les nerfs optiques, les différents nerfs crâniens. Donc il y a des trous qui laissent passer la moelle épinière, les nerfs crâniens. Và đây chúng ta cũng như là hộp sọ trên cái nền sọ có cái lỗ là lỗ trần, và cái lỗ để cho cấu trúc thần kinh và cái tủy sống đi qua. Là, on a la partie supérieure des rochers, et donc la tente du cervelet vient se coller à la partie supérieure des rochers. Cái phần trên của xương đá và cái này của tiểu não này em sẽ bắn dính vào cái chỗ phần trên của xương đá này. Alors ici, on voit mieux le sinus longitudinal supérieur, le sinus sagittal, les sinus latéraux. Trên cái hình corona này chúng ta nhìn rất rõ, đây là cái xoang tĩnh mạch dọc trên và cái xoang ngang. Alors dans ce sinus sagittal, on a les granulations de Pacchioli. Granulation de Pacchioli. Trong cái xoang tĩnh mạch dọc trên chúng ta nhìn thấy gọi là các cầu hay cái hạt Pacchioli luôn, Pacchioli. Donc ici on a le cerveau, ici on a l'espace sous-arachnoïdien avec le liquide céphalorachidien. Dưới cái màng cứng này chúng ta có khoang dưới màng cứng, có dịch não tủy. Et les granulations de Pacchioli, elles permettent de réabsorber le liquide céphalorachidien et de le faire passer dans le sang veineux. Cái vai trò của cái cầu hạt cầu Pacchioli đó là giúp cho cái sự hấp thu của dịch não tủy trong cái tuần hoàn chung này qua cái khoang tĩnh mạch. Tại vì cái đây đi qua dịch não tủy, nó đi qua hấp thụ trong này.
Ici, on a les ventricules latéraux, les ventricules cérébraux. Ở trên cúp corona chúng ta nhận biết là cái não thất bên hai bên này. Et en permanence, tout le temps, il y a du liquide céphalorachidien qui est fabriqué dans les ventricules latéraux par les plexus choroïdes. Liên tục thì trong cái não thất này thì trong não thất bên thì các dịch não tủy được hình thành sản xuất bởi các nắm rối mạch mạng. Alors ici, on voit la dure mère avec la faute du cerveau, la tente du cervelet. Vẫn là màng cứng thì ở phía trên chúng ta tiếp tục cấu trúc dọc phía trên là cái điểm não ở phía trên và phía dưới là cái lều thịt não. Là, on voit les veines à l'intérieur de la dure mère, donc le sinus noctual supérieur, au sinus sagittal supérieur. Chúng ta nhìn thấy các tĩnh mạch nằm trong cái màng cứng, gọi là các xoang hoặc xoang tĩnh mạch. Phía trên là xoang tĩnh mạch dần trên, dưới xoang tĩnh mạch dần dưới. Donc le sinus noctual inférieur, il est tout petit et parfois il est absent. C'est pas pathologique s'il n'y a pas de sinus noctual inférieur. Cái xoang tĩnh mạch dần dưới này kích thước nhỏ và đôi khi nó không có. Khi không có như thế thì không phải là cái dấu hiệu bệnh lý, nó là cái giải phẫu bình thường. Ici, on a les sinus latéraux qui vont descendre sous le crâne pour former les veines jugulaires internes. Cái xoang ngang hai bên này nó đi xuống đầu thấp và tạo nên cái tĩnh mạch cạnh trong. Là, on a le sinus droit qui récupère les veines profondes du cerveau, il est au milieu de la tête en arrière. Đây là cái xoang thẳng, nó tiếp nhận các tĩnh mạch sâu của não. Alors, on a eu la dure mère avec les veines qui passent dedans. Là, maintenant, on voit la pie-mère qui est collée au cerveau. Chúng ta vừa nói về cái màng cứng là bao bọc cái não. Bây giờ thì chúng ta tiếp nói về cái màng mềm mà nó dính vào cái nhu não. Donc, la pie-mère, elle va profond jusqu'au fond des sillons cérébraux. Màng mềm này nó dính vào bề mặt não và do đó nó đi vào sâu vào tận trong các rãnh của não. Ici, on voit toutes les veines corticales qui sont très nombreuses et qui vont se jeter dans le sinus noctual supérieur ou dans les sinus latéraux. Và cùng với đó chúng ta nhìn thấy các tĩnh mạch não lớn, não ở đây, và tĩnh mạch não này sẽ đổ vào cái xoang tĩnh mạch dòng trên. Voilà. Et donc, maintenant, on va passer au cerveau. Và bây giờ chúng ta nói về những giải phẫu của não. Vous voyez qu'au niveau du cerveau, il y a des circonvolutions, des choses qui sont en relief, et puis il y a des sillons qui vont plus profond. Ở đầu não chúng ta thấy rất nhiều cuốn não và các rãnh não đi sâu dần phía sau, phía trong. Ici, c'est une coupe sagittale médiane. Cái cúp đứng dọc trên đường giữa. Donc on voit un hémisphère cérébral de chaque côté, un hémisphère cérébral. Chúng ta nhìn thấy mũi bán cầu đại não hai bên. Donc l'avant est ici, l'arrière est ici. Phía trước và phía sau. Entre les deux hémisphères cérébraux, on a le corps calleux. C'est un pont de substance blanche entre les deux hémisphères cérébraux. Ở chính giữa và nối giữa hai bán cầu não hai bên là cái thể trai tạo hợp bởi nó tạo thành một cái chất trắng. Il y a deux autres petits ponts de substance blanche qu'il faut connaître en radiologie. C'est la commissure blanche antérieure ici et la commissure blanche postérieure ici. Ngoài cái thể trai thì còn có hai cầu nối giữa hai cầu này não là một cái em trắng trước và em trắng sau ở phía sau. Đây là hai mốc trên thành phố thần kinh, trắng trước và trắng sau. La commissure blanche antérieure, la commissure blanche postérieure. Posterior. Đây là em trắng trước ở phía trước và trắng sau ở đây. Ce sont des repères qu'on va utiliser pour placer les coupes de scanner, enfin d'IRM surtout, parce qu'ils sont très précis, c'est facile de faire toujours le même plan de coupe d'un jour à l'autre si on passe par ces deux petits points. Đây là cái vị trí mà mốc mà giải phẫu trên cổng từ chúng ta dựa vào hai cái mốc này để đặt các cúp, tại vì là chúng ta nhìn rất rõ trên cái cúp đứng dọc này, nhìn rất rõ các cấu trúc này, hai cấu trúc bên phía trước và bên sau. Alors là, on retrouve le chiasma optique ici en avant. Chúng ta thấy lại cái giao thuật thị giác phía trước. L'hypophyse, avec l'antéhypophyse, la posthypophyse, la tige pituitaire.
Phía sau là tuyến yên với cái tuyến trước, tuyến yên trước, tuyến yên sau, tuyến yên. Le troisième ventricule par ici. Nó thứ ba La glute de Sylvius ici. cống ngắn, cống Sylvius ở phía sau. Là, c'est l'épiphyse, c'est une glande qui sécrète des hormones. L'épiphyse. Epiphyse là tuyến tùng. Voilà, donc ça, c'est la face interne du cerveau. Là, c'est la face externe. Tổng thể đây là cái mặt trong của bán cầu não, đây mặt ngoài. Alors, on voit qu'il y a un sillon très profond ici, c'est la vallée sylvienne. La vallée sylvienne. Trên mặt ngoài chúng ta thấy một cái rãnh rất sâu này gọi là rãnh Sylvius. Donc, sous la vallée sylvienne, il y a le lobe temporal ici. Ở phía dưới của cái Sylvius đó là cái thùy thái dương. Au-dessus et en avant, c'est le lobe frontal. Phía trước và phía trên nó là thùy trán. Et au-dessus et en arrière, c'est le lobe pariétal. Phía trên và phía sau là cái thùy đỉnh. Et il y a un sillon profond ici entre le lobe frontal et le lobe pariétal qu'on appelle la scissure de Rolando. Scissure de Rolando ou sillon central. Cái giữa thùy trán và thùy đỉnh thì ngăn cách được cái rãnh sâu này, rãnh Rolando. C'est un sillon très important, on va en reparler tout à l'heure. Ça permet de se repérer sur les coupes axiales, savoir si on est dans le lobe frontal ou dans le lobe pariétal. Đây là cái rãnh Rolando này, cái mốc giải phóng quan trọng mà chúng ta có thể nhận biết dễ dàng trên các cúp cắt ASEAN, trên các lớp cũng như cầm từ. Et c'est important pour le chirurgien qui veut opérer une tumeur dans cette région, savoir s'il est plutôt dans le lobe pariétal ou plutôt dans le lobe frontal. Đây là rất quan trọng với các nhà phẫu thuật thần kinh để xác định được cái tổn thương ung thư, cái khối u nó thuộc cái thùy trán, thùy đỉnh thì nó dựa vào cái mốc giải phẫu là rãnh Rolando. Alors là, c'est une coupe coronale du cerveau. Ở giữa rồi chúng ta thấy một cái cúp coronal của não. Alors on voit qu'il y a des choses de couleurs différentes. À la surface, il y a la substance grise, le cortex. Trên cái hình này chúng ta thấy các màu sắc khác nhau, cái màu xám phía trước đây, ngoài cùng là đại diện cho chất xám của vỏ não. Et à la partie profonde, il y a la substance blanche. Cái phần sâu là phần chất trắng. Donc dans la substance grise, il y a les corps cellulaires des neurones. Trong vùng cái chất xám vỏ não thì có các gọi là cái nhân của tế bào thần kinh. Et dans la substance blanche, il y a les axones, ce sont les fibres nerveuses qui vont transmettre un flux nerveux. Là vùng chất trắng là cái vùng mà tạo nên bởi các sợi trục thần kinh. Donc le cortex, la substance blanche. Vỏ não phía trước, phía ngoài. Vous voyez que le cortex il forme un repli ici, c'est la région de l'insula. Ở vùng bên này chúng ta thấy vỏ não tạo một cái nếp lớp đây gọi là vùng tạo thành cái thùy đại. Ici on a la scissure interhémisphérique. Cái rãnh gian bán cầu phía trước. On a le corps calleux, le pont de substance blanche entre les deux hémisphères cérébraux. Giữa hai bán cầu chúng ta thấy cái thể chai nối giữa hai bán cầu tạo thành chất trắng. Ici on a les lobes temporaux. Ở phía dưới là cái thùy thái dương. Ici on devine les ventricules latéraux. Chúng ta xác định đây là cái não thất bên hai bên. Le troisième ventricule. Não thất ba. Et puis on voit qu'il y a des structures de substance grise à la partie profonde du cerveau, les noyaux gris centraux. Và bên cạnh cái não thất ba chúng ta thấy được các cấu trúc nhân xám trung tâm của não, đồ thị và nhân bèo. Ces noyaux gris centraux, ils reçoivent des informations qui viennent de plusieurs régions du cerveau ou de la moelle épinière. Cái vùng các nhân xám trung ương này nó nhận cái dẫn truyền thần kinh từ rất nhiều vùng ở phía dưới thông qua cái tủy sống đi lên. C'est un peu comme des transformateurs électriques. Nó giống như một cái dạng truyền tin học. Alors ici, là, à côté du troisième ventricule, on a le thalamus, qui est ovale, comme ça, thalamus. Bên cạnh não thất ba là ta có đồ thị một cấu trúc hình oval. Ici, on a le noyau lenticulaire. Nhân bèo. Ça, c'est un noyau qu'on voit pas bien en imagerie, c'est le claustrum.
On ne voit pas bien l'image. Cấu trúc ở phía ngoài chúng ta nhìn không thật rõ trên cái hình ảnh và cái nhân trích tưởng. Ici on a le noyau codé, ici et là. Phía trên là cái cạnh não thất thì là cái đầu nhân đuôi. Il suit la surface du ventricule latéral, il a une forme de C. Cái nhân đuôi nó đi theo cái mặt bên của não thất bên tạo thành hình chữ C. Alors ici on a de la substance blanche entre le thalamus et le noyau lenticulaire. Cette région, ça s'appelle la capsule interne. Cái vùng chất trắng mà nằm giữa cái đồi thị và nhân bèo gọi là cái bao trong. Alors là, vous voyez, on a le cortex moteur. Ici, on a le cortex sensitif. Et on représente à la surface du cerveau les régions qui sont commandées donc, par le cortex. Ở phía bên trái đây là chúng ta thấy cái hình tượng trưng cho vỏ não, vùng vận động, vùng não vận động, và bên phải là cái vùng cái cảm giác, và những cái vị trí tương ứng này là tương ứng với cái vị trí mà chỉ đạo hay là chỉ huy, chịu trách nhiệm cho vận động cho từng bộ phận của cơ thể, nó tương ứng ở cái vị trí này minh họa đây. Alors en avant du sillon de Rolando, on a le cortex moteur qui est dans le lobe frontal, et en arrière du sillon de Rolando, on a le cortex sensitif qui est dans le lobe pariétal. Chúng ta lúc đấy chúng ta nói về cái rãnh mà ngăn cách giữa thùy trán và thùy đỉnh, gọi là rãnh Rolando. Thì ở phía trước rãnh Rolando là cái cuốn não, là cái vùng vận động của não. Ở phía sau rãnh Rolando thuộc thùy đỉnh thì là cái vùng cảm giác. Vous voyez que la taille des différentes structures ne correspond pas à la taille réelle. Ở đây người ta minh họa những cái kích thước của những cái bộ phận này nó khác nhau nhưng mà nó không tương ứng với cái giá trị thực của nó trong cái thành phố này. Comme on se sert beaucoup de la main, on fait des gestes très fins avec la main, on écrit, on touche, tout ça. La main a une grosse surface au niveau du cortex. Vous peut-être expliquer. Oui. Vous voyez que la main est très très grosse au niveau du cortex, parce qu'on fait beaucoup de mouvements, des choses très fines, on écrit avec la main. C'est un outil qu'on utilise beaucoup. Xin lỗi mọi người là cái kích thước ở đây thì nó cũng tương ứng với cả cái chức năng thực sự ở vỏ não, có nghĩa là khi ở đây người minh họa là cái bàn tay nó rất là to, có nghĩa là tại vì sao? Tại vì là cái vùng vỏ não đây cũng hoạt động tương ứng vì cái bàn tay là cái bàn tay nó thực hiện rất nhiều chức năng tinh tế này đa dạng khác nhau, cho nên là cái vỏ não nó cũng phát triển tương ứng như thế. Alors, vous voyez que le pied et le tronc sont tout petits parce qu'on ne fait pas beaucoup de mouvements avec. On n'écrit pas avec les pieds d'habitude. Ngược lại thì cái chân và vị trí dưới thì nó thực hiện rất là ít cái động tác, cho nên là cái vỏ não nó cũng kém phát triển hơn cái bàn tay, cái vùng chi phối bàn tay. Peut-être que si quelqu'un écrit avec les pieds, la taille du pied serait plus grande. Ông ấy nói vui là nếu như mà ai đó mà viết bằng chân ấy, thì có thể cái vùng vỏ não chi phối này sẽ to hơn, phát triển hơn. Voilà, c'est pareil, vous voyez que la bouche est très grande. Tương tự là cái miệng này rất là to. Surtout chez les femmes. Đặc biệt ở phụ nữ. Non, c'est pas vrai. Donc ça marche pour le cortex moteur, ça marche pour le cortex sensitif. Nó tương tự là nó tương đồng giữa cái vùng vận động và vùng cảm giác cũng thế. Mais au niveau des noyaux gris centraux, on a aussi des représentations comme ça du corps, à plusieurs régions au niveau des noyaux gris centraux. Cũng tương tự những cái vùng vỏ não thì trong cái vùng chất xám trung tâm, nhân xám trung tâm thì nó cũng có những cái vị trí đại diện cho cái giải phẫu hay chức năng của các bộ phận cơ thể. Alors là, on voit les différents lobes du cerveau, donc le lobe frontal, le lobe pariétal, le sillon de Rolando entre les deux. Trên hình này chúng ta phân chia các thùy trán phía trước, thùy thái dương phía dưới, thùy đỉnh, thùy trầm phía sau, và phía trên là thùy đỉnh. Cái rãnh Rolando, rãnh phân chia thùy trán và thùy đỉnh chính này. Donc en avant du sillon de Rolando, on a le cortex moteur. Phía trước của rãnh Rolando là cái vùng vỏ não chi phối vận động. Juste en arrière, on a le cortex sensitif. Quand on touche, on sent les sensations. C'est ici. Ngay phía sau cái rãnh Rolando là cái vùng vỏ não cảm giác. En arrière, on a le lobe occipital qui sert à la vision.
Phía sau thì cái vùng vỏ não thì chậm phụ cho cái thị giác, chi phối thị giác làm sao. Le lobe temporal qui sert à beaucoup de choses, à la mémoire notamment, à l'audition, à la parole. Cái vùng thái dương, vỏ não thái dương này có rất nhiều chức năng, ví dụ chức năng về trí nhớ này, hay đặc biệt là cái chức năng về nghe, thính giác. Le cortex auditif est juste ici, là, dans la vallée sylvienne, au niveau du lobe temporal, cortex auditif. Auditif. Cái phần vỏ não mà ngay phía dưới cái rãnh khe thiên vít của thủy thái dương, vị trí này nó là cái vùng vỏ não chi phối về cái thị giác và nghe. Alors donc les neurones, ils ont leur corps cellulaire dans le cortex, et puis après il y a les fibres nerveuses qui descendent, les axones dans la substance blanche. Đây là về cái giải phẫu rồi là thì cái vùng và thấy cái chất xám vỏ não thì nó được tạo bởi các nhân tế bào thần kinh, thân tế bào thần kinh, còn các sợi trục ở phía dưới đi xuống thì tạo nên cái vùng chất trắng chuyển ở phía dưới. Par exemple, ici on a le faisceau pyramidal avec c'est le faisceau des fibres motrices pour les mouvements, donc qui partent de la région frontale, qui descendent dans la capsule interne ici entre le thalamus et le nodule lenticulaire. Đây là cái hình ảnh xiển cho cái vùng dẫn truyền vận động hoặc là cái bó vận động là gì? Cái các sợi thần kinh nó đi từ các vỏ não đi xuống dưới trong cái bao trong giữa đồi thị và đỉnh bèo đi xuống dưới. Bon, après ces fibres, elles vont descendre dans le tronc cérébral, et puis elles vont changer de côté, et l'hémisphère droit va commander le côté gauche des mouvements du corps. Và sau khi cái bó vận động này xuống dưới vùng thân não và hình não thì sẽ bắt chéo sang bên đối diện và chi phối cho bên đối diện. Le changement de côté se fait au niveau du bulbe, de la partie basse du tronc cérébral. Vùng bắt chéo thì nó diễn ra ở vị trí hạch não ngay phía dưới của cái cầu não. Les mouvements de la main droite, ils sont commandés par l'hémisphère gauche. Do đó cái vận động của cái chi của bên phải sẽ được điều khiển bởi cái bán cầu não trái. Et les mouvements de la main gauche sont commandés par l'hémisphère droit. Ngược lại thì vận động của các chi bên trái sẽ được điều khiển bởi cái bán cầu phải. Alors ça c'est vrai pour la motricité, c'est vrai pour la sensibilité. Nó có cái nó đúng với cả vận động và cảm giác cũng thế. Mais c'est pas vrai pour le langage. Nhưng mà nó không đúng cho cái về ngôn ngữ. On en reparlera après, mais le plus souvent les centres du langage ils sont presque toujours dans l'hémisphère gauche. Thường thì vùng trung tâm ngôn ngữ luôn thường là bán cầu bên trái. On verra ça plus tard. Donc là on voit les ventricules, ça c'est une vue de dessus, ça c'est une vue latérale. Tiếp theo chúng tôi nói về cái não thất, về cái nhìn, đây là cái hình mà nhìn từ trên xuống, là cái nhìn cái hướng nghiêng này. Ce sont des cavités à l'intérieur desquelles les plexus choroïdes fabriquent le liquide céphalorachidien. Đây là các khoang ở trong đó thì các đám nối mạch mạc nó chế tiết ra cái gọi là dính não tủy. Donc on a deux ventricules latéraux. Ici on a l'avant, l'arrière. Cái não thất bên này, đây là phía trước, đây phía sau, phía trước, phía sau, não thất bên. Donc on a une corne frontale, une corne occipitale, une corne temporale. Đây là cái sừng trán, sừng trầm và sừng thái dương. Là c'est le corps ventriculaire. Le corps ventriculaire. Le cơ, Le corps. đây là cái thân não thất bên. Là c'est le carrefour ventriculaire. Carrefour. Đây là cái ngã ba não thất bên. Ici on a le troisième ventricule. Não thất ba ở dưới. Qui communique avec le ventricule latéral par le trou de Monro. Cái não thất ba là nó thông với cả não thất bên hai bên qua cái lỗ Monro. Le troisième ventricule communique avec le quatrième ventricule par l'aqueduc de Silvius. Não thất ba nó thông với cả não thất bốn ở phía dưới và phía sau bởi cái cống ở phía dưới. Donc c'est pareil ici, donc le troisième ventricule, l'aqueduc de Silvius, le quatrième ventricule. Thế cái hình nhìn điên ta thấy là cái não thất ba là phía trên ở dưới, não thất bốn ở dưới thông với nhau bởi cống Silvius. La corne frontale, le corps ventriculaire, la corne temporale. Cái não thất bên ở đây chúng ta thấy nó bên cái sừng trán,
Chính Thái Dương, và đây là cái thân của não thất bên. Donc le liquide céphalorachidien est fabriqué en permanence toute la journée. Cái dịch não tủy được chế tiết hàng ngày. Il va sortir par les trous du quatrième ventricule. Il y a un trou au milieu, c'est le trou de Magendie, et des trous latéraux, les trous de Louchka. Và cái dịch não tủy chế tiết trong cái não thất bên hay não thất này thì nó đi ra ngoài qua các lỗ ở cái phần phía sau đây, não thất bên, và cái lỗ ở giữa này gọi là cái lỗ Magendie, và cái hai lỗ bên là hai lỗ Louchka. Voilà, ensuite ce liquide il va passer autour du cerveau et autour de la moelle épinière. Và sau đó thì dịch não tủy nó lưu thông xung quanh não và xung quanh tủy sống. Et puis il va être réabsorbé par les granulations pachioniques qui sont dans les veines. Và sau đó nó được hấp thu qua bởi các hạt Pachioni và đi vào các xoang tĩnh mạch như chúng ta thấy từ trước. Voilà, donc là on voit les plexus choroïdes qui sont dans les ventricules latéraux qui fabriquent le liquide céphalorachidien. Chúng ta thấy là các đám rỗ rạch mạc ở não thất bên hai bên nó chế tiết ra dịch não tủy vào trong cái não thất này. Voilà, il y en a là aussi dans le quatrième ventricule et autour du quatrième ventricule. Tương tự là trong cái não thất tư có cái đám rỗ rạch mạc cũng chế tiết dịch não tủy. Donc le liquide il va passer dans les ventricules latéraux, dans le troisième ventricule, dans le quatrième ventricule, ensuite il va sortir du quatrième ventricule. Chúng ta thấy cái huyết động nó là cái dịch não tủy đi từ trong não thất ba đi qua não thất bên hai bên, đi vào não thất ba, đi xuống dưới qua cổng chính vào não thất 4, và từ não thất 4 này đi ra hai bên qua cái lỗ Magendie ở giữa và hai lỗ Louchka ở hai bên. Alors ça c'est une coupe transverse en IRM pondérée en T1. Bây giờ chúng ta sang cái hình ảnh về cụm từ giải phẫu đấy. Đây là cúp ASEAN T1. Ça ressemble au scanner un peu. Cũng giống với cả các lớp vi tính. On voit qu'en T1 la substance grise elle est gris clair, la substance blanche elle est blanche. Trên cái hình ảnh T1 này thì cái chất xám vỏ não thì nó có hình xám hơi trắng, hơi xám, và chất trắng thì có màu trắng tín hiệu. Les nœuds gris centraux ils sont gris aussi. Tương tự như là cái chất xám trung tâm cũng có cái tín hiệu tương tự như vỏ não màu xám. En T1 le liquide est noir. Trên T1 thì cái dịch là đen, dịch não tủy màu đen. La graisse sous la peau est blanche. Tổ chức mỡ ở dưới da thì là có màu trắng. Et puis là on voit les trois couches de l'os. Trên đây ta nhìn ba lớp của cái xương hộp sọ. Donc il y a la table externe, le diploé, la table interne. Cái màu đen phía ngoài rồi là cái bản ngoài, màu đen cái trong cái bản trong, và giữa hai cái màu đen là màu trắng là chắc là cái xương xốp của hộp sọ. Ça c'est une coupe coronale pondérée en T2. Đây là cái hình ảnh coronal T2. En T2 le contraste c'est un peu l'inverse du T1. Trên hình ảnh T2 thì cái độ tương phản có nó gần ngược với cả T1. Donc en T2 la substance grise elle est gris clair, la substance blanche elle est gris foncé. Trên hình ảnh T2 thì cái chất xám vỏ não nó vẫn có màu xám và hơi trắng một tí, nhưng mà cái chất trắng thì sẽ có màu đen hơn. Le liquide est blanc. Cái dịch não tủy thì sẽ có màu trắng. La graisse elle est blanche aussi, elle reste blanche comme en T1 d'habitude. Cái mỡ dưới da và cái xương mỡ dưới da này có màu trắng giống như T1. Là on devine la tente du cervelet, la dure mère entre les hémisphères cérébraux et le cervelet. Chúng ta đoán đây là cái lề thủy não ở đây, ngăn cách giữa trên dưới này. Là on voit le lobe de l'insula, ici, l'insula. Cái vị trí này là vị trí chúng ta thủy đàm. La vallée sylvienne. La vallée sylvienne. La scissure interhémisphérique avec la faute du cerveau. Khe đi bắn cầu. Le corps calleux. Cái chai. Le noyau codé. Cái đầu đinh đuôi. Noyau lenticulaire par ici. Dinh bèo. Le thalamus par ici, on voit pas très bien. Hai đồi thị hai bên. Là c'est le lobe temporal. Đây là thủy thái dương.
La partie interne du lobe temporal ici, ça s'appelle l'hippocampe. Cái phần phía trong của cái thủy thái dương gọi là cái huệ phán. Là, on a la corne temporale du ventricule latéral. Phía trên cái huệ phán là cái sừng thái dương của não thất bên. Et ici, on voit donc les circonvolutions et puis les sillons. Chúng ta nhìn phía trên là các cuốn não và các dãy não. Ça, c'est la graisse sous la peau. Phía trên cùng là mỡ dưới da. En noir, c'est la table externe de l'os et puis la table interne de l'os. Màu đen là hai cái bản ngoài xương sọ và bản trong xương sọ. Là, c'est le diploé qui contient de la moelle osseuse, de la graisse un peu. Phía giữa hai cái màu đen này là cái gọi là xương xốp của hộp sọ, nó có chứa mỡ. Là, on devine le sinus sagittal, sinus troncal supérieur. Đoán đây là cái xoang tĩnh mạch dọc trên. Là, on devine l'oreille interne avec les canaux semi-circulaires, le conduit auditif interne. Là cái tai trong với các ốc tai và cái ống tai trong. Ça va? Mọi người có buồn ngủ không ạ? Ok. Bah, c'est pas très. Có cái nó cắt lấn dọc qua cái trung não này, phía trước nó là cái thân não, phía sau là tiểu não. Le corps calleux, Cái thể trai phía trước trên cùng. la commission blanche antérieure, la commission blanche postérieure, Cái mép trắng trước ở phía trước, mép trắng sau ở phía sau. l'épiphyse, Tuyến tùng, l'hypophyse. tuyến yên. L'hypophyse qui fabrique plusieurs hormones, l'hormone de croissance, la TSH pour la thyroïde, la prolactine et d'autres. Tuyến yên thì nó chế tiết rất nhiều hormone, như hormone tăng trưởng, nhiều hormone khác trong tuyến yên. L'hormone antidiurétique aussi en arrière. Cái hormone chống bại liều ở phía do cái tuyến yên sau chế tiết ra. Donc en avant le chiasme optique. Thì trước trên là cái giao thoa thị giác. On a une petite boule de chaque côté, c'est le tubercule mammillaire. Có thể vú ở phía trước chúng ta đây mình chỉ thể vú. La tronc cérébral avec le mésencéphale ou pédoncule cérébraux. Cái thân não với cái vùng trung não. Có cái trung não là tương ứng cái vị trí của các cuống đại não. La protubérance, le bulbe, Cầu ensuite não, il y a la moelle. hành não ở phía dưới là tùy sống. La glande de Silius, Cống sinh la lame quadrijumelle, le tubercule quadrijumeau, cái mảnh của não sinh tư ở phía sau. le cervelet avec au milieu le vermis cérébelleux et sur les côtés les hémisphères cérébelleux. Phía sau là tiểu não với cái phần trung tâm, phần thủy nhậu và hai bên là hai bán cầu tiểu não. Normalement, il y a 9 petits lobules dans le vermis, 9 petites parties. Thường trong cái thủy nhậu này nó sẽ có cái 9 cái thủy muốn đến từ nguồn 9. C'est compliqué. Là, en bas, on a le trou de Magendie, un trou du tétraventricule, et puis sur les côtés, on ne voit pas ici, les trous de Luschka. Ở phía dưới cùng đây là cái lỗ mà đi ra của thủy não tủy, lỗ Magendie. Hai cái lỗ bên là Luschka, chúng ta không nhìn trên cái hình ảnh này. Donc ça, c'est une image du DRM. Est-ce que c'est du T1 ou du T2? Đây là hình ảnh cổng từ, các bạn nói đây là hình ảnh T1 hay T2 à? C'est du T2. T2 T2 parce que le liquide est blanc. vì gì nó tủy là có màu trắng. Donc là, on retrouve sur cette coupe médiane le corps calleux, le tronc cérébral. Thế là trên cái lớp đứng dọc này cái thể trai phía trước và thân não phía dưới. Les tubercules quadrijumeaux ici. Cái cổ não sinh tư ở phía sau. Tubercule mammillaire. Cái thể vú ở phía trước. La tige pituitaire, l'hypophyse. Đây là cái tuyến yên với cái cuống tuyến yên. Tuyến yên nó. La sac turcique. Cái lưng yên này. Le trou occipital avec la moelle épinière. Lỗ chẩm với cả thành phần tủy sống. Le cervelet. Tiểu não. La tente du cervelet avec le sinus droit.
cái lều tử não với cái xoang thẳng, les hémisphères cérébraux. nên là cái bán cầu đại não. Alors vous voyez que le liquide est blanc partout, sauf dans les ducs de Sébus ici, puis un peu autour de la moelle. Pourquoi? Chúng ta thấy là cái dịch não tủy trên toàn bộ đa số là nó trắng tín hiệu, nó trắng có màu trắng và tăng tín hiệu, nhưng mà trừ cái vùng vị trí cống sinusoid và cái quang cái lỗ chẩn này có màu đen. Tại sao? Ông hỏi tại sao? Voilà, parce que le liquide il bouge en permanence, et quand ça circule très vite, les liquides qui circulent vite, comme dans les artères par exemple, ou dans les veines, ça apparaît en noir. Nói là do cái hướng dòng chảy nó tương tự như mạch máu, khi mà cái dòng chảy có dòng chảy nhanh thì tín hiệu nó sẽ đôi khi là bị mất. Donc comme la duc de Sébus est très étroit, le liquide circule vite et il apparaît en noir. Do cái cống sinusoid này nó rất là nhỏ, cho nên là cái tốc độ dòng chảy dịch não tủy ở đây nó rất là lớn, cho nên cái tín hiệu nó cho cái màu đen. Là on peut affirmer que le duc de Sébus il est perméable, il n'est pas bouché. Và nhờ cái dấu hiệu này chúng ta có thể khẳng định rằng cái dịch não tủy đây là lưu thông và không có sự tắc nghẽn cái dịch não tủy. À chaque battement cardiaque, il y a les artères qui vont bouger et ça fait bouger le liquide céphalorachidien dans la tête. Và theo nhịp tim thì các mạch máu trong não nó cũng đập, tạo nên cái dòng đập, thì cái dịch não tủy trong cái não này nó cũng có cái tính theo nhịp đập. Donc le liquide il monte et il descend ici, il monte et il descend aussi autour de la moelle. Và khi theo nhịp đập thì cái dịch não tủy nó lên nó xuống, lên xuống theo cái nhịp đập của chính tủy ở đây. Qu'est-ce que c'est ça? Ở đây có cái gì, ông thấy cái gì bất thường đây? Bạn nào biết? Anh chị nào cho ý kiến? C'est l'épiphyse. Có phải là tuyến tủng? Voilà, elle est plus grosse que sur les dessins, mais c'est normal. Nó hơi to nhưng mà ông nói là ông bình thường. Voilà, là c'est pareil, on va passer, l'épiphyse elle est plus petite. Một hình thể theo tương tự đã được mổ rồi. Tuy nhiên tuyến tủng. On voit bien le sinus droit qui reçoit des veines qui viennent de la partie profonde du cerveau, qui reçoit aussi le sinus mensuel inférieur. Đây là cái xoang thẳng, tôi nhìn thấy nó rõ, nó nhận máu từ các tĩnh mạch sâu của não, cũng như là cái nhận máu từ cái xoang tĩnh mạch đập dưới. Alors ça c'est une coupe d'IRM, c'est du T1 ou du T2? Đây cũng là một hình ảnh, còn một từ nữa mà ông hỏi các bạn, đây là hình T1 hay T2? T1 hay T2? T1, T2. T1 parce que le liquide est noir, autour du cerveau, dans le quatrième ventricule, le liquide est noir. Vì là dịch não tủy màu đen. La substance blanche est blanche, la substance grise est grise. Cái chất trắng màu trắng và chất xám thì có màu xám. Alors, où se trouve la commissure blanche antérieure et la commissure blanche postérieure? Cũng hỏi là các bạn xác định là cái nét trắng trước và nét trắng sau ở vị trí nào? Có anh chị nào gây kiến? Chẳng rõ nhỉ? Il faut prendre l'habitude de les reconnaître parce que ça permet de mettre les coupes toujours au même niveau et de comparer les examens d'un jour à l'autre chez le médecin. Ông ấy thì nói là cái việc xác định vị trí của cái trắng trước sau rất quan trọng, tại vì là chúng ta cho phép chúng ta xác định những cái lớp cắt và để so sánh giữa các lần cắt khác nhau. Alors, la commissure blanche postérieure, elle est ici, elle est à la sortie de la duc de Sylvius, au-dessus de la quadrijumelle. C'est ça. Cái nét trắng sau ở phía đây vị trí này, nó ngay ở phía đầu trên của cống suy huyết và phía trên của não sinh tư. La commissure blanche antérieure, elle est par ici. Elle est en avant du troisième ventricule, elle est par ici. C'est un petit point rond. Cái nét trắng trước là vị trí đây, ngay phần trước của cái não thứ ba. Difficile. Voilà.
Et quand on fait les coupes axiales en IRM, on essaye de toujours passer par ce plan-là. On ne fait pas un jour comme ça, un jour comme ça. On fait toujours pareil pour pouvoir comparer. Và khi chúng ta thực hiện cái cúp cắt ASEAN trên hình vùng thì chúng ta bắt buộc phải đặt theo cái mặt phẳng của mặt phẳng này, chứ không phải thế này. Khi cái việc đặt đúng cái mặt phẳng này để cho chúng ta đánh giá, theo dõi các nguồn cắt khác nhau, nguồn chụp khác nhau chính xác. Et au scanner, c'est pareil, on fera toujours le même plan de coupe. On ne voit pas la cognition blanche antérieure ou postérieure. Au scanner, c'est trop petit, mais on se met toujours parallèle au palais osseux, par exemple, ou au plan orbitoméatal, et on fait toujours pareil. Tương tự như cái việc cắt đúng lúc cắt thì tương tự như các vi tính rồi. Trên các vi tính chúng ta khó xác định những cái vị trí này thì chúng ta một là cắt theo một cái mặt phẳng, một cái protocol là cái qua cái mặt phẳng của khẩu cái, hoặc là qua cái đường gọi là lỗ tai đuôi mắt. Chúng ta luôn thực hiện theo cùng một cái protocol như thế để dễ so sánh giữa các xét nghiệm những lần chụp khác nhau cho nó thống nhất với nhau thế. Vous voyez en IRM en T1, on a deux parties dans l'hypophyse. L'antéhypophyse, elle est grise, et la posthypophyse, elle est blanche, c'est normal. Trên hình thế 1 chúng ta thấy là cái tuyến yên là thì rõ là cấu trúc tín hiệu ở hai thành phần. Tuyến yên trước thì có màu hơi sáng một tí, và tuyến yên sau là có màu trắng hơn. Alors là, c'est le tronc cérébral vu de côté, et on voit les différents nerfs crâniens qui vont partir. Đây là thân não chúng ta nhìn từ phía bên với rất nhiều thần kinh khác nhau. Il y a 12 paires de nerfs crâniens. Có 22 cặp thần kinh. Là, on ne les voit pas tous. Donc, il y a le 1, c'est le nerf olfactif, on ne voit pas ici. Le nerf olfactif, il est tout en haut. Trên đây thì cái thần kinh khứu giác, đây thần kinh 1 chúng ta không nhìn thấy thì nó ở phía trên hơn. Còn phía trên. Le 2, c'est le nerf optique qui sert à la vision. Hai là thần kinh thị giác. Le 3, c'est le nerf moteur oculaire commun qui sert au mouvement des yeux. Thần kinh 3, thần kinh vật nhãn chung. Le 4, c'est le nerf pathétique qui sert aussi au mouvement des yeux. Regardez vers le bas et sur le côté. Thần kinh số 4 vật nhãn dưới. Le 5, c'est le plus gros nerf crânien, c'est le nerf trijumeau. Thần kinh 5 là thần kinh sinh ba, thần kinh lớn nhất. Le 5, il est sur le côté, au milieu de la protubérance. Il sert surtout à la sensibilité de la face. Nó xuất phát từ cái mặt bên của não và nó chức năng chủ yếu là cảm giác cho vùng mặt. Ensuite, dans le sillon entre la protubérance et le bulbe, il y a plusieurs nerfs qui vont sortir. Ở phía dưới trong cái rãnh hành cầu thì có rất nhiều cái thần kinh đi ra. Le 6, c'est le nerf moteur oculaire externe qui sert au regard sur le côté. Thần kinh số 6 là thần kinh vật nhãn ngoài. Le 7, c'est le nerf facial qui sert à la motricité de la figure. Cái thần kinh 7 là thần kinh vận động cho vùng mặt, cơ mặt. Le 8, c'est le nerf cochléo-vestibulaire qui sert à la fois à l'audition et à l'équilibre. Thần kinh số 8 là thần kinh ốc tai tiền đình. Et en dessous, on a les nerfs mixtes, 9, 10, 11, 12. Ở phía dưới chúng ta thần kinh hỗn hợp, thần kinh 9, 10, 11. Voilà, on reparlera plus tard des nerfs crâniens, on fera un cours sur les nerfs crâniens en IRM. Chúng ta sẽ nói kỹ hơn về các dây thần kinh này trong các cours sau, chuyên về các dây thần kinh. Bon, là, c'est une vue inférieure du cerveau. On voit mieux le nerf olfactif, la première paire crânienne qui est située sous le lobe frontal. Trên cái hình nhìn từ dưới lên trên chúng ta nhìn rõ hơn cái thần kinh số 1, thần kinh khiếu giác, nó nằm ngay phần dưới phần nền của thùy trán hai bên. Là, on a le chiasme optique, le nerf optique, deuxième paire crânienne. Dưới hơn chúng ta giao thoa thị giác với hai thần kinh giác phía trước. Vous voyez que le chiasma il est juste devant l'hypophyse, donc quand on a une tumeur de l'hypophyse, très vite on aura des troubles de la vision. Cái ngay phía dưới và phía sau của thần kinh giao thoa thị giác nó là cái tuyến yên, nếu không có u tuyến yên lên nó có thể gây chảy nét và gây rối loạn cái nhìn. Là c'est le 3, nerf moteur oculaire commun. Ở phía sau nó có thần kinh 3, thần kinh vật nhãn chung. Le 4 est tout petit. Thần kinh số 4 nhỏ hơn. Le 5, c'est le nerf trijumeau, le plus gros, qui sert à la sensibilité de la face. Cái thần kinh 5, thần kinh lớn nhất ở hai bên của cầu não.
chi phối cái cảm giác của mình. On a 6, 7, 8 dans le sillon entre la protubérance et le bulbe. Mình có 6, 7 tháng ở rãnh hành cầu. Et après 9, 10, 11, 12. Rồi phía dưới là 9, 10, 11. Pour les nerfs crâniens, on les voit très mal au scanner et très bien en IRM. Thì các thần kinh sọ não chúng ta nhìn rất là kém trên các vi tính, tuy nhiên thì trên cộng tử chúng ta nhìn rất rõ. Ici, c'est une coupe axiale en T2 qui passe par le nerf trijumeau. Ở phía trên là cái hình ảnh ASEAN lớp cắt đi qua thần kinh 5. Ici, on a la protubérance. Phía trước là cầu não. Ce rond en avant, qu'est-ce que c'est? Ở phía trước cầu não ở vị trí này chúng ta thấy một cấu trúc, đây là cái gì? Là gì ạ? Oui, c'est l'artère basilaire, le tronc basilaire. Cái động mạch thân này. Là, c'est une coupe qui passe par le conduit auditif interne. Ở phía dưới là cái cúp mà cái lớp cắt đi qua cái ống tai trong. Et on voit les différentes branches, le nerf facial en avant et en haut. Ở phía trên và phía trước nhất thì là cái thần kinh 7, thần kinh mặt. Et le 8 qui va se diviser en 3 branches différentes. Một thần kinh 8 phía dưới nó chia thành 2 nhánh khác nhau. Le 8 qui va se diviser en nerf vestibulaire pour l'équilibre et en nerf cochléaire pour l'audition. Thần kinh 8 chia thành 2 nhánh, một cái nhánh tiền đình để cho cái chức năng thăng bằng và cái thần kinh ốc tai để cho chức năng nghe. Là, c'est une coupe coronale qui passe par l'hypophyse, par la selle turcique. Cho nên một cái lớp cắt coronal đi qua cái giao thoa tỉnh giác và đi qua cái lưng yên hố yên. Donc ici, on a l'hypophyse. Đây là tuyến yên. En bleu, ce sont les veines des sinus caverneux des deux côtés. Ở hai bên là các tĩnh mạch trong cái xoang hang. Vous voyez que ces veines, elles communiquent entre elles. Donc, lorsqu'on a une pathologie d'un sinus caverneux, ça passe facilement de l'autre côté. Chúng ta thấy rằng cái xoang hang hai bên nó có thông với nhau, cho nên nếu có một bệnh lý một bên, nó có thể lan sang bên đối diện. Dans le sinus caverneux, on a l'artère carotide interne. Trong xoang hang chúng ta có động mạch cảnh trong xoang hang. Et puis on a les différents nerfs crâniens, surtout dans la paroi du sinus caverneux et un peu à l'intérieur. Và xung quanh, đặc biệt là cái thành bên xoang hang, chúng ta thấy nhiều cái dây thần kinh là bên trong. Ça, c'est une coupe d'IRM. Qu'est-ce que c'est comme séquence? Đây là một cái hình ảnh cộng từ. Các bạn cho biết đây là cái xung gì? Anh chỉ cho ý kiến này. Bon, le liquide est noir, donc c'est une séquence a priori qui est pondérée en T1. Et puis on a injecté du produit de contraste puisque l'hypophyse est toute blanche, les veines du sinus caverneux sont blanches. Donc c'est du T1 avec injection de gadolinium. Chúng ta thấy rằng cái dịch não tủy nó màu đen, cho nên chúng ta đoán nó có thể là cái chung T1. Hơn nữa là cái chúng ta thấy tuyến yên thì nó cũng tăng tín hiệu và thấy tín hiệu tăng tín hiệu các mạch máu trong cái xoang hang. Đây là một cái xung T1 và sau tiêm thuốc. Donc là on voit les carotides internes ici. Hai bên chúng ta thấy ở mặt cạnh trong hai bên. Đây. Puis là, dans le sinus caverneux, on voit les nerfs crâniens qui ne prennent pas le contraste alors que les veines prennent le contraste. Và trong cái xoang hang này chúng ta thấy rằng các dây thần kinh nó không bắt thuốc, không bắt tín hiệu nó giảm tín hiệu, trong khi là các tĩnh mạch trong xoang hang thì tăng tín hiệu do bắt thuốc. Donc celui qui est en haut sur cette coupe coronale, c'est le 3, le nerf moteur oculaire commun. Và cái thần kinh mà nằm ở thành bên ấy, mà cao nhất thì thần kinh 3, vẫn nhãn chung. Donc on a le 3, juste en dessous c'est le 4, il est tout petit. Ở ngay phía dưới của 3 một cái thần kinh 4 nhỏ hơn, rất là nhỏ. Ensuite on a deux branches de trijumeaux, le 5-1 qui va vers l'orbite, le 5-2 qui va passer dans la base du crâne. Phía dưới hai thần kinh phía dưới là hai nhánh của thần kinh 5-1 đi vào ổ mắt và thần kinh 5-2 đi vào cái nền sọ.
On ne voit pas la branche du 5-3 qui est déjà sortie, qui est très verticale. Người ta không nhìn thấy cái nhánh thần kinh 5-3 tại vì nó đã tách ra rồi, nó đi rất là đứng dọc xuống dưới. Tous ces nerfs ils sont dans la paroi du sinus caverneux, sauf un, le 6, le moteur oculaire externe qui est dans le sinus caverneux. Tất cả 4 cái thành phần này đều nằm trong cái thành ngoài của xoang hang, trừ một cái